Ý nghĩa tâm linh của tiếng chuông chùa. 1. Thức tỉnh tâm hồn. Tiếng chuông như lời nhắc nhở con người quay về với chính mình, buông bỏ vọng tưởng sân si. 2. Giải thoát chúng sinh. Theo quan niệm Phật giáo, tiếng chuông có thể vang đến cõi địa ngục, giúp các linh hồn được siêu thoát, thanh lọc phiền não. Việc đánh chuông 108 tiếng tượng trưng cho việc gột rửa 108 loại phiền não trong tâm. Mình là Ninh, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Follow để biết nhiều hơn về Phật giáo.